Đàm Tùng Vận đã gặp lại bạn trai kém 3 tuổi trong phim mới và nhận được hơn 10 triệu vé đặt trước. Đàm Tùng Vận được biết đến là một trong những gương mặt bảo chứng chất lượng phim ảnh của Cbiz. Những tác phẩm có sự tham gia diễn xuất của cô nàng luôn thu về thành tích tốt. Trong dàn diễn viên lứa 90, Đàm Tùng Vận luôn xếp ở top đầu về thực tích. Mới đây, Đàm Tùng Vận đã nhận tin vui mới khiến các fan cực kỳ vui mừng. Theo đó, phía đoàn phim Thục Cẩm Nhân Gia đã phát hành poster mới của dàn diễn viên trong phim. Ngay từ khi công bố tạo hình, dự án cổ trang đánh dấu màn hợp tác của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành đã khiến khán giả cực kỳ mong đợi. Trong poster mới của Thục Cẩm Nhân Gia, Đàm Tùng Vận trẻ trung, xinh đẹp với tạo hình thời đường của nữ diễn viên có khả năng ăn gian tuổi cực đỉnh. Trịnh Nghiệp Thành cũng được khen ngợi điển trai với tạo hình thời đường. Dù chênh lệch 3 tuổi nhưng cả hai vẫn cực kỳ đẹp đôi ở Thục Cẩm Nhân Gia. Poster mới của Thục Cẩm Nhân Gia do Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành đóng chính. Với việc đoàn phim Thục Cẩm Nhân Gia tung poster mới, khán giả cho rằng dự án phim mới của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành sắp lên sóng. Theo thông tin tiết lộ, bộ phim cổ trang thời đường này sẽ được chiếu vào tháng 12 năm nay. Đường đua phim cổ trang tháng 12 năm nay được dự đoán là cực kỳ nhộn nhịp với loạt tác phẩm đầu tư lớn được lên sóng. Thục Cẩm Nhân Gia dự kiến sẽ được lên sóng vào tháng 12 năm nay. Vào hồi giữa năm nay, Đàm Tùng Vận cũng có một bộ phim được lên sóng Hứa Khải. Bộ phim gây sốt với màn tương tác ăn ý của cặp chị em đình đám. Bộ phim hiện đại này cũng giúp nữ diễn viên 34 tuổi nâng cao danh tiếng và củng cố địa vị trong dàn diễn viên lứa 90 của Cbiz. Phim cổ trang Thục Cẩm Nhân Gia của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành chính thức ấn định ngày phát sóng. Ngày 28/11, phim truyền hình Thục Cẩm Nhân Gia do Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành đóng chính tiếp tục phát hành trailer mới. Cùng thời điểm, nền tảng Youku cũng thông báo lịch phát sóng phim từ ngày 30/11. Đây là một trong những bộ phim Hoa ngữ được mong chờ nhất dịp cuối năm 2024, tiếp nối Vĩnh Dạ Tinh Hà và Người trong hẻm nhỏ. Thục Cẩm Nhân Gia có sự góp mặt diễn viên như Kinh Siêu, Trần Tiểu Vân, Vương Nghệ Nặc. Trước đó, phim khai máy từ tháng 9 2023 và đóng máy vào tháng 1 2024 ban đầu. Tác phẩm được thông báo lên sóng vào tháng 9 2024. Nhưng đến tận tháng 10, dự án trên vẫn im lặng và không có động thái nào. Đặc biệt, thông tin Trương Hạo Duy vướng nghi vấn trốn thuế đã khiến Thục Cẩm Nhân Gia tạm dừng chiếu để xem xét. Điều này khiến khán giả lo ngại. Vì thế, dư luận cho rằng, đoàn phim đã chỉnh sửa lại các cảnh quay có Trương Hạo Duy để ghi Thục Cẩm Nhân Gia được cấp phép lên sóng. Trường hợp khác, có thể kết quả điều tra ban đầu cho thấy Trương Hạo Duy không vi phạm nghiêm trọng, vẫn có thể xuất hiện trên màn ảnh nhân gia, đánh dấu màn tái xuất của Đàm Tùng Vận sau em đẹp hơn cả ánh sao. Khán giả kỳ vọng, với diễn xuất và danh tiếng của nữ diễn viên, bộ phim mới sẽ đạt thành tích tốt, thêm màu sắc cho thị trường phim ảnh cuối năm. Thục Cẩm Nhân Gia được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Trang Trang. Nội dung phim xoay quanh câu chuyện của tiểu thư Quý Anh, Đàm Tùng Vận, ở xưởng nhuộm nổi tiếng Hoán Hoa và Dương Tịch Lan, Trịnh Nghiệp Thành, con trai thứ ba của Dương gia. Dương Tịch Lan ra ngoài du học nhiều năm, nay bỗng nhiên trở về với chức cẩm quan, tức quan quản lý gấm. Ẩn sau danh công tử ăn chơi, Tịch Lan dùng vỏ bọc vô hại để làm rõ vụ án bí ẩn năm xưa. Trong quá trình điều tra, Dương Tịch Lan càng ấn tượng và gần gũi hơn với tiểu thư Quý Anh nguy cơ. Kể từ đó,
Mối quan hệ oan gia của cả hai dần được cải thiện và có tình cảm với nhau. Thông qua Thục Cẩm Nhân Gia, đoàn làm phim muốn giới thiệu và quảng bá gấm thục, ngành nghề truyền thống của đất nước tỷ dân. Phim cổ trang Thục Cẩm Nhân Gia ban đầu dự kiến ra mắt vào tháng 9 năm 2024 nhưng phải tạm dời lịch chiếu do ảnh hưởng từ scandal của nam diễn viên Trương Hạo Duy. Với sự tham gia chính của Đàm Tùng Vận, Trịnh Nghiệp Thành và nhiều gương mặt đáng chú ý khác như Trần Tiểu Vân, Kinh Siêu, Vương Nghệ Nặc, bộ phim bước đầu thu hút khán giả nhờ giao diện đẹp mắt. Không chỉ vậy, Thục Cẩm Nhân Gia còn là tác phẩm quảng bá cho ngành nghề thủ công dệt nhuộm truyền thống có lịch sử lâu đời bên cạnh khắc họa hình ảnh nữ quyền đang xen giữa các yếu tố thương đau. Dựa trên tiểu thuyết cùng tên của tác giả Trang Trang, Thục Cẩm Nhân Gia xoay quanh truyền kỳ cuộc đời của tiểu thư Quý Anh, Đàm Tùng Vận đóng, và mối duyên với Dương Tịnh Lan, Trịnh Nghiệp Thành đóng. Phim chủ yếu quay hình tại hai địa điểm Quý Châu và Chiết Giang, nơi có nhiều danh lam thắng cảnh ở Trung Quốc. Vào cuối thời nhà Đường, Thục Cẩm, gấm hay gấm tứ xuyên, trở thành trào lưu theo đuổi của giới quyền quý bởi vẻ đẹp hiếm có và cách sản xuất thủ công đầy phức tạp. Xưởng nhuộm hoáng hoa của Quý gia tại Ích Châu thành công tạo ra loại gấm đỏ đáng giá ngàn vàng khiến các đối thủ sinh lòng đố kỵ. Cha của Quý Anh cũng phải bỏ mạng vì bí quyết nhuộm gấm đỏ. Quý Anh thành danh nhờ kỹ thuật dệt nhuộm của mình, khơi dậy sự quan tâm của Thịnh Phong Trạch, Kinh Siêu đóng. Bạch Vương của nước Nam Chiếu vẫn luôn thèm muốn bí quyết dệt nhuộm. Dưới sức ép của Nam Chiếu, Ích Châu bắt đầu nổi lên sóng gió, Quý Anh dần rơi vào nguy hiểm nhưng không quên đi trách nhiệm bảo vệ những người thợ dệt. Quý Anh và Dương Tịnh Châu tiếp tục kề vai sát cánh giải quyết mâu thuẫn giữa hai nước, thành công giành lấy cơ hội cho ngành gấm phát triển mạnh mẽ. Quý Anh, nàng tiểu thư xinh đẹp tài giỏi của xưởng nhuộm hoáng hoa với tính cách quật cường, không ngại gian khó, không chịu thua giúp nàng thắng được lòng người, đương đầu với đối thủ và mọi thử thách. Nàng thành công đưa Thục Cẩm tiến đến con đường tơ lụa, chia sẻ bí quyết dệt nhuộm ra tận nước ngoài và sau cùng được Đại Đường phong làm ệ sứ dệt nhuộm. Quý Anh và Dương Tịnh Lan như một cặp đôi oan gia vui nhộn, trải qua nhiều lần cùng vào sinh ra tử, hai người cuối cùng cũng được hạnh phúc bên nhau. Đàm Tùng Vận từng để lại cô nàng được đông đảo khán giả công nhận vừa có visual ưa nhìn vừa có phong độ diễn xuất ổn định. Hình tượng Quý Anh thuộc kiểu nhân vật sở trường của Đàm Tùng Vận, tạo hình trong phim rất nịnh mắt nên khán giả có lòng tin cô nàng sẽ thành công ở tác phẩm này. Đáng nói, Thục Cẩm Nhân Gia với đề tài nữ quyền, thương đấu khiến khán giả không khỏi liên tưởng đến Rèm Ngọc Châu Sa của Triệu Lộ Tư đã thất bại do kịch bản có nhiều lỗ hổng. Tuy lối diễn xuất của Đàm Tùng Vận rất đáng tin cậy nhưng nếu hướng triển khai nhân vật và tình tiết câu chuyện trong phim không đủ hấp dẫn vẫn sẽ khó lòng thuyết phục.